Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ Learn Vietnamese. Hiện tại mình đang ở nhà của bố mẹ mình ở quê. Căn nhà này thì cũng khá là rộng và có một khu vườn nhỏ nhỏ xinh xinh. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một khám phá, một bí mật mà mình đã phát hiện được trong khu vườn. Hãy xem đến cuối video nhé. Trước nhà mình có một cái cây rất lớn. Tên của nó là cây gạo. Mình cũng không biết chính xác cây bao nhiêu tuổi, nhưng chắc cũng phải hơn 100 năm rồi đấy. Từ hồi ông bà mình còn trẻ kia thì cây đã cao như thế này rồi. Đó là cái cây cao nhất cả khu phố này. Hồi nhỏ, mỗi khi có ai đến nhà mình mà không biết đường, hàng xóm thường chỉ cứ đi về phía cái cây cao nhất kia là sẽ tới. Thế là mọi người ai cũng tìm được một cách dễ dàng. Mỗi mùa xuân, cây lại nở đầy hoa đỏ rực. Từ xa nhìn lại, những bông hoa giống như những đốm lửa nhỏ đang thắp sáng cả một góc trời. Khi hoa tàn, quả gạo chín rồi nứt ra. Bên trong là những chùm bông trắng mềm như mây. Ngày xưa, người ta còn dùng những sợi bông ấy để nhồi gối và làm đệm nữa. Buổi sáng, rất nhiều loài chim bay về cây gạo. Chúng ríu rít gọi nhau từ lúc mặt trời còn chưa lên cao. Có lẽ vì thế mà mình hiếm khi phải đặt báo thức. Tiếng chim mỗi sáng đã trở thành chiếc đồng hồ tự nhiên quen thuộc của mình. Mẹ mình trồng khá nhiều rau, còn mình thì thích trồng hoa hơn. Ở một góc nhỏ trước hiên nhà, mình có trồng một cây cẩm tú cầu. Đó là loài hoa mà mình yêu thích nhất. Mình trồng cây này đã hơn 1 năm rồi. Mùa hè này, cây nở được vài chùm hoa rất đẹp. Thỉnh thoảng mình vẫn tưởng tượng nếu sau này có một ngôi nhà nhỏ của riêng mình sẽ trồng thật nhiều cẩm tú cầu quanh sân. Mỗi sáng chỉ cần mở cửa ra là thấy cả một khoảng trời đầy hoa. Nhưng thôi, lại lan man rồi. Mình kể tiếp câu chuyện của mình nhé. Sáng và chiều nào mình cũng ra sân tưới cây. Mấy hôm trước, cứ mỗi lần lại gần bụi cẩm tú cầu là có một chú chim nhỏ bất ngờ bay vụt ra. Lúc đầu mình nghĩ chỉ là chim đậu nghỉ thôi, nên cũng không để ý lắm. Rồi cho đến một hôm, khi mình định cắt vài chiếc lá già, đúng lúc vạch nhẹ một chùm lá sang bên thì mình bỗng khựng lại. Ồ! Ẩn phía sau những bông cẩm tú cầu là một chiếc tổ chim bé xíu. Chiếc tổ nhỏ đến mức vừa gọn trong lòng bàn tay của mình. Nó được đan bằng những cành cây khô rất mảnh. Điều làm mình ngạc nhiên nhất là giữa những cành cây ấy còn có nhiều sợi bông gạo trắng mềm được đan xen vào nhau. Có lẽ chim mẹ đã bay lên cây gạo trước nhà để tha từng sợi bông về làm chiếc đệm êm ái cho con của mình. Lúc đó trong tổ vẫn chưa có gì cả. Nhưng chỉ một vài ngày sau, 3 quả trứng nhỏ xíu đã xuất hiện. Chúng chỉ to bằng đầu ngón tay út của mình thôi. Mình chạy vào kể với bố mẹ. Bố mẹ mình bảo, có lẽ đấy là trứng chim sâu
vì chúng rất nhỏ. Mình vừa bất ngờ, vừa háo hức. Không hiểu tại sao gia đình chim lại chọn một bụi hoa thấp như thế này để làm tổ nhỉ? Hay là chúng cũng thích hoa cẩm tú cầu giống mình? Nghĩ vậy thôi chứ mình cũng hơi lo. Tổ thấp như vậy rất dễ bị mèo hoặc chó phát hiện. Thế là mình quyết định sẽ trở thành người hàng xóm âm thầm bảo vệ gia đình nhỏ ấy. Lúc chim mới làm tổ, thời tiết còn khá dễ chịu. Nhưng rồi mùa hè đến, những cơn mưa lớn liên tiếp kéo về. Có hôm gió mạnh đến mức cây nghiêng ngả. Sợ tổ chim bị ướt mà cũng không muốn chim bố mẹ phát hiện có người can thiệp. Mình đã lặng lẽ làm một chiếc mái che nhỏ từ những vật liệu có sẵn trong vườn và từ chiếc quạt nan mình trộm của bố. Ban đầu mình còn định lấy hẳn một chiếc ô để che kia. Nhưng mà nghĩ lại thì trông sẽ quá lộ nên là sử dụng cái này thôi. Chiếc mái nhỏ như thế này vừa đủ kín đáo và cũng không bị lộ nữa. Các bạn có nghĩ vậy không? Có những đêm mưa rất to và có cả sấm sét nữa. Mình cũng trằn trọc không ngủ được vì lo lắng cho gia đình chim. Mình cầm chiếc đèn pin ra hành lang và soi thật nhẹ xuống bụi hoa để xem tổ chim còn an toàn không. May mắn là sau mỗi trận mưa, chiếc tổ nhỏ vẫn nguyên vẹn. Và rồi điều mình mong chờ nhất cũng đến. Một buổi sáng, 3 chú chim non đã chào đời. Chúng bé xíu và gần như chưa có lông. Cái mỏ vàng lúc nào cũng há thật to mỗi khi nghe thấy tiếng động, vì tưởng chim mẹ mang thức ăn về. Mình đặt máy quay suốt mấy ngày liền để hy vọng ghi lại khoảnh khắc chim bố mẹ mớm mồi. Nhưng chim bố mẹ thông minh lắm. Hễ thấy có bóng dáng người hay có gì lạ là chúng chỉ đậu ở cành xa quan sát. Chỉ khi mình rời hoặc mang máy quay đi thì chúng mới bay về tổ. Có lẽ vì vậy mà mình gần như không quay được cảnh ấy. Thời tiết càng lúc càng nóng. Có những buổi trưa nắng chiếu thẳng vào bụi cẩm tú cầu. Và có những ngày nhiệt độ ngoài trời lên tới hơn 45 độ C. Mình đã lo không biết mấy chú chim non có chịu nổi không. Nhưng thiên nhiên luôn có cách của riêng mình. Mỗi ngày nhìn lại, mình thấy chúng lớn thêm một chút. Lông bắt đầu mọc, đôi mắt mở to hơn, đôi cánh cũng dần đầy đặn. Cho đến một buổi sáng, khi mình kiểm tra thì chiếc tổ bỗng trở nên trống trơn. Không còn tiếng kêu, không còn những chiếc mỏ vàng ngóng mẹ. Chúng đã rời tổ. Ban đầu mình thấy hơi hụt hẫng. Nhưng rồi mẹ mình kể rằng vài ngày sau vẫn thấy cả gia đình chim xuất hiện trên cây khế gần nhà. Chim mẹ đang kiên nhẫn dạy chim con truyền từ cành cây này sang cành cây khác. Lúc đó mình mới nhận ra rời khỏi chiếc tổ không phải là kết thúc. Đó chỉ là lúc chúng bắt đầu học cách tự bay bằng đôi cánh của chính mình. Mùa hè ấy trôi qua thật nhanh. Nhưng mình đã may mắn được chứng kiến trọn vẹn hành trình của một gia đình chim nhỏ. Từ lúc xây tổ, đẻ trứng, nở con, cho đến ngày những chú chim đầu tiên cất cánh.
Mình giữ lại chiếc tổ cũ như một món quà của mùa hè. Mình cũng ép khô những cành hoa cầm tú cầu, rồi làm thành một bức tranh nhỏ để lưu giữ những ký ức ấy. Có lẽ cuộc sống của mọi sinh vật đều giống nhau, đều có những ngày bình yên, những ngày giông bão, đều có lúc được che chở, và cũng sẽ đến lúc phải tự mình bay đi. Mình cũng vậy. Có những khoảng thời gian mình từng nghĩ mọi chuyện thật khó khăn. Có những ngày mình chỉ mong thời gian trôi thật nhanh. Nhưng nhìn gia đình chim ấy, mình nhận ra rằng mỗi giai đoạn đều có ý nghĩa riêng của nó. Có những cơn mưa giúp mình biết trân trọng những ngày nắng. Có những lần chia xa giúp mình hiểu giá trị của những cuộc gặp gỡ. Và có những ký ức rất nhỏ lại đủ để làm mùa hè ấy trở nên thật đặc biệt. Hy vọng rằng nhiều năm sau khi nhìn lại, mình sẽ mỉm cười vì đã từng sống chậm đủ để nhìn thấy một gia đình chim lớn lên ngay trong khu vườn nhỏ của mình. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để lắng nghe câu chuyện nhỏ của mình hôm nay. Chúc các bạn một ngày bình an, thật nhiều niềm vui, và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.